tiếng khởi động chậm đơ. Nếu mà bật lên để lâu nó sẽ chuyển sang báo lỗi DSP error. Súp cái này phải cho thằng nghe mới nghe. Lên 6742. Một hai sáu bảy alo. Khởi động nhanh nhé. Đối với một máy hoạt động bình thường của cái dòng Pulsar này, nó sẽ khởi động rất là nhanh. Bắt đầu loát vạch này. Nó không bị đơ khi loát vạch. Còn nếu mà nó loát đến khoảng này mà đứng im rất lâu, một lúc sau nó mới rất lâu nó mới được menu và bà menu mất tiếng. Đấy, loát nhanh luôn.